Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Hôm nay Bình Khuyên chia sẻ cách làm nhân chả giò, cách gói chả giò và cách chiên sao cho cuốn chả giò của mình nó giòn rụm, giòn lâu và có màu vàng nâu, không bị bể, không bị chấm đen. Và bây giờ mình sẽ cùng làm chả giò cho gia đình nè. Chả giò chay. Cuốn chả giò của mình nó vàng nâu lên thiệt ngon luôn. Vàng đều. Món này mình cần có nấm mèo. Anh chị em và các bạn lựa cái nấm hai da đó thì nó ra nhiều nấm hơn sau khi ngâm. Mình sẽ ngâm nước ấm khoảng 50 độ C, 20g. Nấm hương hoặc là nấm đông cô đều được. 25g nữa. Chế nước vô mình để qua đây nha. Đậu hũ ki tươi hoặc là đậu hũ ki khô. Ở đây mình có loại khô thôi. Loại khô thì mình cũng ngâm luôn. Cũng nước nóng ấm. 100g nữa. Cái loại lá này mình ngâm nó nhanh nở hơn là loại cọng. Củ sắn hoặc là củ su hào khoảng 200g. Khoai môn hoặc là khoai tây đều được. Cái này đã gọt vỏ rồi và rửa sạch sẽ. Khoảng 280g. Hoặc là anh chị em và các bạn cũng có thể cho giá. Rồi cà rốt khoảng 160g. Tổng cộng là 650g. Nếu nhân chay trường thì mình cho hành baro, miếng hoặc là bún tàu. Mình lấy khoảng 45g. Mình phải cho cái này để cho chả giò của mình nó hút nước, không bị chảy nước, giúp cho vỏ khi chiên không bị đen. Cái này mình để ở đây chưa ngâm. Tất cả mình cắt nhỏ ra, hoặc là anh chị em và các bạn cũng có thể bào sợi. Tương tự mình cũng cắt khoai tây luôn. Anh chị em và các bạn cắt dày khoảng 2mm. Tiếp theo là cà rốt. Hoặc có đồ bào mình bào cho nhanh hơn. Sau đó mình cho muối 1 muỗng cà phê. Lấy tay mình trộn lại. Rồi sau đó mình để đây cho nó ra nước, chút nữa mình vắt bớt để cho cái củ su không có mùi đó. Đồng thời cuốn chả giò của mình nó không có bị sũng nước, giúp cho chả giò giòn. Lúc này thì nấm cũng mềm. Cắt bỏ chân nấm. Bỏ cái này đi. Sau đó mình rửa sạch. Rồi vắt. Nhớ vắt thiệt ráo luôn. Sau đó mình cũng cắt sợi. Nấm đông cô cũng cắt sợi luôn. Nếu anh chị em và các bạn có hành baro thì nhớ lấy cái lá non, tức là cái chỗ trắng á, và tốt nhất là mình phi lên cho thơm. Sau khi mình cắt xong mọi thứ thì cái tàu hũ ki này cũng mềm. Bây giờ mình cũng đi rửa cho thiệt sạch. Nhớ vắt ráo. Sau đó mình sẽ vắt ráo cho nó vô trong cái túi nè. Cái vải này mình vắt nha. Sau đó đổ bỏ cái này đi. Cho hết nấm vào luôn. Hành. Và lúc này mình cũng lấy nước khoảng 60 độ C mình ngâm miếng luôn. Rồi tàu hũ ki mình cắt nhỏ. Không có tàu hũ ki thì mình chiên đậu hũ thường cũng được. Nếu như bún tàu thì mình ngâm nhanh hơn. Còn miếng thì ngâm khoảng 3 phút. Sau đó mình cắt ngắn ra. Mình cắt 1cm. Mình cho một chút xíu dầu ăn khoảng 2 muỗng cà phê. Chờ cho dầu thiệt nóng. Anh chị em và các bạn cũng có thể cho một chút xíu hành baro lên để khử cho dầu thơm. Mình xào mấy cái củ này để cho nó chín bùi á, thì lúc sau nó ngon, đồng thời là nó không có bị ướt cuốn chả giò.
chỉ xào sơ thôi, chủ yếu là để cho cái nước nó bay hơi lên bớt á. Sau khi mình xào khoảng 2 phút thì lúc này nhìn thấy nó hơi bắt đầu có chút xíu trong ra rồi. Anh chị em và các bạn sẽ đổ hết cái này vô luôn. Và lúc này tắt lửa nha, rồi mình trộn đều lại. Nhân sẽ khô ráo như vậy nè, thì cuốn chả giò của mình sẽ giòn và khi chiên không bị bám cặn đen. Mình sẽ nêm vào đây bột nêm rau củ quả. Nếu như ăn chay thì nêm bột nêm nấm chay, 1 muỗng canh hay là 1 tablespoon. Đường mình cho một chút xíu thôi, bởi vì là rau củ quả nó cũng ngọt rồi đó. 1/2 muỗng cà phê. Rồi cho nhiều tiêu. Sau đó mình trộn lại. Nhớ trộn đều cho thấm gia vị. Cái này mình đừng có nêm mặn quá, bởi vì khi ăn mình còn ăn nước mắm nữa đó. Đây là bánh tráng. Rồi mình để cho tan đá, bởi vì đây là cái bánh tráng đông đá, người ta để trong tủ đông đó. Sau khi tan đá nó mềm ra như vậy nè, anh chị em và các bạn sẽ chia ra. Cái này cũng còn gọi là bánh tráng bột mì hay là bánh tráng bía. Để dán mép bánh, mình sẽ pha bột mì là bột đa dụng all-purpose flour, 1 muỗng canh vung. Sau đó mình cho nước và cho sao cho nó sền sệt đó. Bốn muỗng canh nước cho nó hơi sệt sệt như nè. Sau đó bánh tráng mình rải ra. Đến khi cọ mình quét một chút xíu bột mì, mình xếp thành hình tam giác sao cho hai cái cạnh này nó bằng với lại chiều dài của cuốn chả giò. Thường ở đây là khoảng 8 cm. Và cho nhân. Chị em và các bạn cũng có thể cho thêm đậu xanh. Mình nấu xong rồi nghiền cho nó nhuyễn ra cũng được. Rồi cuốn. Lưu ý là mình sẽ không có cuốn chặt quá, bởi vì khi mình cuốn chặt quá chút mình chiên á, nó sẽ dễ bục ra. Và cuốn hơi lỏng tay như vậy nè, thì bánh mới giòn. Rồi hai cái đầu này mình bẻ vô, sao cho nó gối lên nhau, tức là nó cuốn đủ cái cuốn chả giò như vậy. Rồi cuốn lên thôi. Đến đây mình lấy một chút xíu bột mì quét, rồi cuộn lại. Nhớ là đừng có cuốn chặt quá. Cuốn chặt quá chút mình chiên nó bục ra. Như vậy là được nè. Mình cuốn như vậy thì hai cái đầu này lúc mình chiên nó không có bị cháy, do bánh tráng dày đó. Mình được 44 cuốn. Có thể chiên liền hoặc là cho vào trong tủ đông đá hoặc là tủ lạnh để chút xíu nó khô cái vỏ đó, thì chút nữa mình chiên nó giòn hơn. Tiếp theo mình sẽ làm nước mắm. Chai nước mắm hôm trước mình khuyên chia sẻ đó, nước mắm chai. Anh chị em và các bạn nào chưa nấu thì nấu giống mình khuyên nha. Video nước mắm chay đó. Và mình cho 1,5 tablespoon hay là 1,5 muỗng canh, đường cắt trắng. Nước lạnh uống được 200 ml. Sau đó quậy tan. Vắt vào đây một miếng chanh. Tùy theo anh chị em và các bạn ăn chua nhiều hay ít. Mình sẽ cho khoảng 10 ml. 4 tablespoon nước mắm, tức là 60 ml. Nếu mà cho nước mắm khác thì phải nếm lại nha. Hũ ớt ngâm giấm hôm trước mình đã chia sẻ luôn rồi. Mình xay sẵn để trong tủ lạnh đó, lúc nào cần ăn là lấy ra pha nước mắm nhanh. Ớt nó sẽ nổi lên trên. Trong lúc mình để chả giò đông đá, mình cho dầu ăn để chiên. Và cho hơi nhiều dầu chút, để mình chiên ngập dầu đó. Thử dầu nóng bằng cách là mình cho đũa vô, mình thấy nó sôi nhẹ lên như vậy nè. Thì lúc này lửa vẫn để số 9. Mình cho chả giò vô. Khi thả cuốn chả giò vô, anh chị em và các bạn thấy nó sôi nhẹ như vậy nè.
Sau đó đũa mình lật nhẹ thôi, tránh lật nhiều quá là chả giò sẽ bị bể. Khi nó bể là lúc xíu sau nó sẽ bị đen dầu hoặc là bị cái chấm đen dính trên chả giò đó. Mình lật qua như vậy rồi, sau đó mình để im ở đây luôn, tránh đụng nha. Và chuẩn bị một cái rây luôn để vớt chả giò ra. Trong trường hợp anh chị em và các bạn không có muốn ăn nhiều dầu mỡ đó, thì mình sẽ chiên sơ cho đến khi thấy cuốn chả giò cứng lại. Thì lúc này mình vớt ra và cho vô nồi chiên không dầu, air fryer. Mình chiên tiếp. Thì như vậy nó không có bị hút dầu nhiều. Mình sẽ chiên hết cái này cho chị em và các bạn nào không có nồi chiên không dầu. Mình chiên cách này nha. Tức là bây giờ nó cứng rồi. Mình lật lại nè. Và lật nhẹ nhàng, đừng để cho nó bể cái cuốn chả giò. Rồi tiếp tục để đây chiên. Bếp vẫn để số 9. Mình sẽ chiên trong vòng 4 phút. Khi thấy cuốn chả giò hơi vàng như vậy thì vớt ra. Lưu ý là mình sẽ chiên 2 lần. Như vậy thì chả giò nó sẽ giòn lâu. Mình thấy nó hơi bắt đầu vàng nhẹ như vậy đó thì vớt ra. Rồi cho cái mới vô chiên. Chờ cái này nguội mình chiên lần 2. Mình chiên cách này thì cũng tiện lắm, để khi nhà có khách á, mình chiên 2 lần, khi khách đến mình chiên lại thôi. Và mình vớt ra xong rồi, trước khi chiên cái mẻ mới á, thì anh chị em và các bạn sẽ tắt lửa để cho dầu nó hạ nhiệt xuống. Nhớ là phải tắt lửa. Sau đó dầu nó nguội xuống rồi nè, bây giờ mình mới thả chả giò vô. Mà cái cuốn chả giò nó phải sôi nhẹ thôi, không được sôi mạnh quá. Bây giờ mới mở bếp lên lại, lật nhẹ để những cái nào mà nó nổi lên trên là nó sẽ bị mềm. Nó mềm là chút nữa nó bể ra đó. Do đó mình phải lật thiệt là nhẹ luôn. Rồi sau khi mình lật qua như vậy xong, anh chị em và các bạn cứ để im như vậy, đừng đụng nữa. Lửa vẫn để số 9. Rồi hơi cứng như vậy nè. Nếu chị em nào muốn chiên bằng nồi chiên không dầu thì bây giờ mình sẽ vớt ra nha. Hoặc là nếu như muốn cất để dành đông đá đó thì bây giờ vớt ra được khi cuốn chả giò lúc này nó cứng. Chiên chả giò tránh đảo nhiều quá. Nếu mình đảo nhiều quá là nó bể cái vỏ, dầu sẽ bị đen. Mình lấy cái này ra, bây giờ nó nguội rồi, mình chuẩn bị chiên lần 2. Rồi chuẩn bị vớt cái này ra luôn. Mình vớt cái này ra hết và tắt lửa, chờ dầu nguội. Đây là chả giò bánh tráng Việt Nam sau khi mình chiên lần 1. Còn đây là chả giò bánh tráng bía sau khi chiên lần 1 luôn. Bây giờ mình thử dầu, chờ cho dầu nguội lại chút xíu, rồi mình chiên lần 2, cũng giống như lúc ban nãy. Cái dầu nó đừng có nóng quá đó. Mình thả cho nó sôi nhẹ vậy nè. Thỉnh thoảng mình trở lại để cho chín đều. Anh chị em và các bạn nhớ cho nhiều nhiều vô như vậy nè, để cho nó đầy chảo á. Lúc mà mình trở nó không có chạy. Bếp mình vẫn để số 7 và tiếp tục chiên cho đến vàng nâu, thỉnh thoảng lật lại. Nhìn thấy cái chảo dầu của mình nó không có bị dơ chút nào luôn á. Cách làm nhân quan trọng, rồi cách gói cũng như là cách chiên. Sau khi mình nhìn thấy nó nâu lên được rồi nè, lúc này mình sẽ tăng lửa lên và chuẩn bị vớt ra luôn. Bếp 9 số mình sẽ để số 9 và trở thường xuyên hơn để cho vàng nâu đều. Cuốn chả giò ngon tức là phải vàng mà màu nâu và giòn rụm luôn. Mình để từ sáng đến chiều luôn vẫn còn giòn. Sau khi mình tăng lên số 9 khoảng 3 phút, bây giờ cuốn chả giò của mình nó vàng nâu lên thiệt ngon luôn. Mình sẽ vớt ra.